và Chris Diego thì là hai cầu thủ hay nhất. Phần cuối của chuyên mục thể thao 24/7 ngày hôm nay là những diễn biến tuyển giật quần vợt Mubadala đang diễn ra tại thủ đô Abu Dhabi của các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất. Những tay vợt người vương Anh Andy Murray đã gây thất vọng trong cuộc đối đầu với trận Portis Saint Germain. Đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Trận đấu giữa chân Portis Saint Germain Murray đã kết thúc thắng lợi 2-0 nhưng về tay vợt người Serbia. Lần lượt là số 3 và 4. Ở trận đấu này, Andy Murray đã chơi không tốt và mắc rất nhiều lỗi từ đánh bóng. Tuy nhiên, với tính chất của một trận đấu người hâm mộ hoàn toàn hài lòng với hai tay vợt này đã thể hiện. Còn một trận đấu khác, David Pere đã vượt qua Patrick cũng sau hai trận đấu với các tỷ số lần lượt là 6-2 và 4. Kéo nhau, ấn, chụp khớp.